Bước sang tháng thứ 9, khủng hoảng ở Ukraine trở thành nỗi ám ảnh của người dân, khiến nhiều nước thấm đòn và tác động lâu dài đến các mối quan hệ quốc tế. Hơn 250 ngày, chiến trường ở Ukraine vẫn tiếp tục khốc liệt. Ông Zelensky nhận định tình hình ở miền Đông rất phức tạp, Nga chịu tổn thất cực lớn. Theo hãng tin Sky News, Nga dùng tiền và vũ khí phương Tây để đổi lấy UAV của Iran. Giữa căng thẳng, lãnh đạo an ninh Nga công du đến Iran. Giữa lúc ấy, Bộ trưởng Quốc phòng Nga thị sát sở chỉ huy chiến dịch quân sự đặc biệt. Dù Bình Nhưỡng phủ nhận, Lầu Năm Góc vẫn khẳng định Mỹ tiếp tục theo dõi lô hàng vũ khí của Triều Tiên sang Nga. Ở diễn biến khác, Campuchia siết chặt an ninh ở thủ đô trước thềm hội nghị cấp cao ASEAN. Hàn Quốc công bố hình ảnh mảnh vỡ tên lửa Triều Tiên. Úc tiến hành rà soát các cựu phi công quân sự sau thông tin Trung Quốc tuyển mộ. Ông Tập tuyên bố an ninh Trung Quốc ngày càng bất ổn. Xuất hiện sự cố kỹ thuật trong ngày bầu cử giữa kỳ Mỹ 2022. Nội các Anh tiếp tục bất ổn, Bộ trưởng Anh từ chức vì cáo buộc bắt nạt đồng nghiệp. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, xung đột Nga-Ukraine hiện đang bước sang tháng thứ 9 và chưa có dấu hiệu ngừng lại. Giữa lúc ấy xuất hiện nhiều thông tin Iran gửi tên lửa đạn đạo cho Nga khiến căng thẳng lên cao. Vẫn chưa rõ thực sự Tehran có chuyển vũ khí cho Moscow hay không. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật về diễn biến này. Còn bây giờ là những diễn biến nóng nhất về cuộc khủng hoảng ở Đông Âu. Thưa quý vị, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 8 tháng 11 nhận định tình hình rất phức tạp ở mặt trận miền Đông, trong khi giao tranh ác liệt ở nhiều khu vực Donetsk và Luhansk. CNN dẫn lời nhà lãnh đạo tuyên bố dù chịu tổn thất nhưng Nga vẫn giữ mục tiêu ở chiến trường. Trong bài phát biểu ngày 8 tháng 11, ông Zelensky thông báo các trận giao tranh khốc liệt vẫn tiếp diễn ở một số khu vực, tình hình đặc biệt khó khăn ở vùng Donetsk. Hoạt động của đối phương tại đây vẫn ở mức cực kỳ cao, với hàng chục đợt tấn công mỗi ngày. Theo nhà lãnh đạo, các lực lượng Nga chịu tổn thất cực kỳ lớn, nhưng mục tiêu của họ vẫn không thay đổi, đó là tiến tới địa giới hành chính của Donetsk. Chúng tôi sẽ không nhường cho họ một tấc đất nào. Tổng thống Zelensky nói thêm. Tại khu vực phía nam Kherson, ông Zelensky cho biết các đơn vị Ukraine đã hành động cẩn thận kỹ lưỡng. Chúng tôi đang củng cố các vị trí, phá vỡ đường hậu cần của Nga, liên tục phá hủy năng lực của đối phương, nhà lãnh đạo nhấn mạnh. Hiện Nga chưa bình luận về thông tin do Tổng thống Ukraine đưa ra. Hôm 8 tháng 11, quan chức thân Nga của vùng Kherson, ông Kirill Chemosov cho biết tình hình ở Nam Ukraine sẽ ngày càng trở nên rõ ràng hơn trong vài ngày tới, đưa ra dự đoán về cuộc đối đầu đang hình thành giữa Nga-Ukraine. Ông nói trong vòng vài tuần hoặc thậm chí vài ngày nữa, thành phố Mykolaiv hoặc Kherson sẽ được giải phóng. Ông Chemosov cũng nói thêm, tình hình tại mặt đất đang ổn định và nguồn cung điện không bị gián đoạn, bất chấp các hành động phá hoại của quân Ukraine. Được biết, quân đội Nga đã kiểm soát Kherson ngay trong những ngày đầu Moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt. Các lực lượng Ukraine đã tiến hành cuộc tấn công trong những tháng gần đây. Nga đã điều động hàng trăm nghìn quân dự bị tập hợp lại để bảo vệ các khu vực này. Thời gian gần đây, máy bay không người lái UAV của Iran đang tạo ra điểm nóng mới trong xung đột Nga-Ukraine. Đáng chú ý, theo hãng tin Sky News, hôm 8 tháng 11 tiết lộ, Nga đã gửi cho Iran 140 triệu euro cùng vũ khí của phương Tây mà Moscow thu giữ ở chiến trường Ukraine. Đổi lại, Tehran sẽ cung cấp cho Moscow loại vũ khí đặc biệt. Đó là vũ khí gì? Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình. Sky News hôm 8 tháng 11 đưa tin một máy bay quân sự Nga đã bí mật chuyển 140 triệu euro tiền mặt và 3 mô hình vũ khí của Anh và Mỹ đến một sân bay ở Tehran vào tháng 8. Đổi lại, Iran cung cấp cho Nga hơn 160 máy bay không người lái, trong đó có 100 chiếc Shahed-136. Các vũ khí phương Tây được Nga chuyển đến tới Iran bao gồm một tên lửa chống tăng LNAW của Anh, một tên lửa chống tăng Javelin của Mỹ và một tên lửa phòng không Stinger. Nguồn tin của Sky News cáo buộc vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC có kế hoạch nghiên cứu loại vũ khí này và sao chép nó để sử dụng trong tương lai. Hãng tin của Anh cho biết thêm, ít nhất 5 tiêm kích Nga đã vận chuyển máy bay không người lái UAV từ Iran kể từ ngày 20 tháng 8 như một phần của thỏa thuận. Một thỏa thuận khác trị giá 200 triệu euro đã được thiết lập
giữa Iran và Moscow trong vài ngày qua. Sky News nói thêm. Vào ngày 5 tháng 11, Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian lần đầu tiên thừa nhận nước này cung cấp UAV cho Moscow. Ông khẳng định động thái diễn ra trước khi xung đột bùng nổ. 2 ngày sau, Robert Malley, đặc phái viên của Mỹ về Iran, bác bỏ lời của quan chức Iran. Vị này nói rằng Iran đã cung cấp hàng chục UAV chiến đấu cho Nga vào mùa hè qua. Kể từ tháng 9, Nga đã tiến hành các đợt tấn công vào cơ sở năng lượng trên khắp Ukraine. Theo Kiev, Moscow đã sử dụng UAV cảm tử các cuộc giao tranh. Hiện Nga chưa bình luận về bài báo của Sky News. Giữa lúc căng thẳng lên cao liên quan đến UAV của Iran, một quan chức cấp cao của Nga đã đến thủ đô Tehran, hãng tin IRNA hôm 8 tháng 11 đưa tin. Thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev đã đến Tehran để gặp các quan chức cấp cao của Iran. Theo IRNA, ông Patrushev đã tới thăm chính thức theo lời mời của Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao Iran Ali Samkhani. Ngoài cuộc hội đàm với người đồng cấp Iran, người đứng đầu an ninh Nga có kế hoạch gặp các quan chức chính trị và kinh tế cấp cao của Iran, mục đích nhằm thảo luận về các vấn đề phát triển quan hệ song phương và hợp tác trên trường quốc tế. Hãng tin Iran cho biết thêm, ông Patrushev đi cùng các quan chức của một số cơ quan kinh tế của Nga. Ở diễn biến khác cũng liên quan đến Iran, đáp lại việc Ukraine tố Iran cung cấp tên lửa đạn đạo cho Nga, cũng như kêu gọi tiến hành các cuộc không kích nhằm vào tổ hợp công nghiệp quân sự của quốc gia Trung Đông, Mỹ cho biết Washington hiện không có thông tin chứng thực cáo buộc mà Kiev đưa ra. Tại cuộc họp báo hôm 8 tháng 11, người phát ngôn Lầu Năm Góc Patrick Reeder nói, chúng tôi chưa có bất kỳ bằng chứng nào xác thực rằng Iran đã chuyển giao tên lửa đạn đạo cho Nga để phục vụ cuộc xung đột ở Ukraine. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ tình hình, vị quan chức đồng thời nhấn mạnh. Trong những tuần qua, Ukraine đã rơi vào tình thế khó khăn trước các đợt tập kích bằng UAV cảm tử của Nga, được cho là do Iran sản xuất. Gần đây nhất có một số thông tin cho rằng ngoài UAV, Iran cũng bán tên lửa đạn đạo cho Nga. Tehran hiện phủ nhận báo cáo này. Sputnik hôm 9 tháng 11 dẫn lời đại sứ Nga Anatoly Antonov cáo buộc Mỹ đang kéo dài cuộc xung đột ở Ukraine để kiếm lợi từ việc bán thiết bị quân sự và xuất khẩu khí đốt tự nhiên hóa lỏng LNG. Ông nói thêm, đối thoại giữa Mỹ và Nga trên thực tế đã bị tê liệt. Đối thoại chính trị Mỹ-Nga đang ở mức thấp chưa từng có thể coi là bị tê liệt. Sự tin tưởng bị phá vỡ và sự hợp tác đã sụp đổ ngay cả trong các vấn đề mà hai nước cùng quan tâm. Giao tiếp bị hạn chế và phần lớn hai nước chỉ thảo luận về các vấn đề kỹ thuật. Sputnik dẫn lời đại sứ Nga tại Mỹ cho hay. Theo ông Antonov, sự tương tác của đại sứ quán Nga với các nhà chức trách Mỹ đã bị chặn theo ý Mỹ và Bộ Ngoại giao chỉ muốn liên lạc qua điện thoại hoặc email. Dẫu vậy, theo vị đại sứ, điều quan trọng là duy trì các kênh liên lạc giữa Mỹ và Nga nhằm ngăn chặn một cuộc đối đầu có thể trở nên tồi tệ hơn, gây ra những hậu quả khó lường. Các cuộc trò chuyện trực tiếp với các đại diện của Nhà Trắng là cực hiếm. Các cuộc điện đàm cấp cao diễn ra thông qua các bộ quốc phòng. Điều quan trọng là phải duy trì liên lạc để ngăn chặn một cuộc đối đầu có thể leo thang với những hậu quả khó lường, ông Antonov nhấn mạnh. Mặt khác, theo Reuters, hôm 9 tháng 11, mối quan hệ Mỹ-Nga bất ngờ có tín hiệu tích cực khi hai nước thống nhất sẽ sớm gặp nhau và thảo luận về việc nối lại cuộc thanh tra theo Hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân New START. Thỏa thuận đã bị tạm dừng sau khi xung đột Đông Âu nổ ra. Theo trang tin Kommersant của Nga, cuộc đàm phán trên có thể diễn ra ở Trung Đông vì Moscow không coi Thụy Sĩ, địa điểm tổ chức các cuộc họp trước đây, còn duy trì đủ tính trung lập sau khi nước này áp đặt biện pháp trừng phạt đối với Nga. Hiện Moscow chưa có bình luận chính thức về việc này. Liên quan đến chiến trường Ukraine, các binh sĩ Ukraine hôm 8 tháng 11 đã dùng lựu pháo tự hành Karab tập kích các vị trí của lực lượng Nga từ ranh giới giữa hai vùng Donetsk và Luhansk. Ở diễn biến khác, theo Al Jazeera, chính phủ Mỹ đang chuẩn bị một gói vũ khí mới cho Ukraine, bao gồm các hệ thống phòng không. Theo một chỉ huy tên Artem, lượng đạn sử dụng trung bình mỗi ngày là từ 80 đến 140 quả. Từ quan sát của tôi, cường độ đã tăng lên đôi chút từ phía Ukraine, trong khi đó từ phía đối phương lại giảm dần, Artem nói với Reuters. Giữa lúc ấy, theo Al Jazeera, chính phủ Ý đang chuẩn bị một gói vũ khí mới cho Ukraine, bao gồm các hệ thống phòng không. Một quan chức giấu tên nói với Reuters rằng,
Rome đã sẵn sàng cung cấp cho Ukraine các hệ thống phòng không khác nhau, bao gồm tên lửa tầm trung Pháp, Ý, Stamti, tên lửa Aspide của Ý và tên lửa Stinger di động. Tuy nhiên, vẫn chưa rõ số lượng cụ thể vũ khí mà Ý cung cấp cho Ukraine hoặc khi nào lô hàng được giao. Hôm 7 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Ý Guido Crosetto đã điện đàm với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin cam kết hỗ trợ Ukraine chống lại Nga. Chính phủ mới của nữ Thủ tướng Giorgia Meloni đang chuẩn bị đợt hỗ trợ thứ 6 cho Ukraine. Andrea cho hay. Thưa quý vị, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã thị sát trung tâm chỉ huy đang thực hiện nhiệm vụ trong chiến dịch quân sự ở Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga ngày 8 tháng 11 thông báo ông Shoigu đã nhận báo cáo về tình hình chiến trường giao tranh. Hãng tin Reuters và TASS cho hay. Theo bộ này, tướng Sergei Surovikin, tổng chỉ huy của chiến dịch quân sự, đã thông báo tóm tắt cho Bộ trưởng Shoigu về tình hình hiện tại, các hoạt động của lực lượng Ukraine và việc thực hiện nhiệm vụ của quân đội Nga tại các khu vực khác nhau. Ngoài ra, tướng Surovikin cũng báo cáo về vấn đề cung cấp trang thiết bị cho quân nhân mới nhập ngũ. Theo Reuters, Bộ Quốc phòng Nga ngày 7 tháng 11 đã có động thái hiếm hoi phủ nhận thông tin lực lượng Nga chịu thiệt hại không kể xiết tại chiến trường. Tuyên bố được đưa ra sau khi xuất hiện trên mạng Internet Nga một bức thư nói rằng lữ đoàn 155 lính thủy đánh bộ của Nga đã có hàng trăm người thiệt mạng. Bác bỏ báo cáo trên, Bộ Quốc phòng Nga cho biết trong 10 ngày, lữ đoàn này đã tiến được khoảng 5 km vào các tuyến phòng thủ của Ukraine. Nhờ các mệnh lệnh của những chỉ huy, tổn thất của lính thủy đánh bộ trong thời gian nhất định không vượt quá 1% sức chiến đấu và chỉ có 7% bị thương, một phần đáng kể trong số họ đã trở lại làm nhiệm vụ. Tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh. Liên quan đến vấn đề năng lượng ở Ukraine, đài CNBC hôm 8 tháng 11 dẫn lời Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal cho hay nước này có đủ nguồn năng lượng tích trữ để vượt qua mùa đông lạnh giá. Trong khi đó, Tổng thống Volodymyr Zelensky thông báo có khoảng 4 triệu người trên 14 tỉnh và thành phố Kiev bị cắt điện. Tuyên bố của ông Denis Shmyhal được công bố trên trang web chính phủ của Ukraine. Vị quan chức nói thêm, Ukraine có trữ lượng khoảng 14,6 tỷ mét khối khí đốt. Trong bài phát biểu hàng ngày hôm 8 tháng 11, Tổng thống Zelensky cho biết nước ông đang tiếp tục sửa chữa hạ tầng năng lượng trên khắp cả nước. Tính tới nay, khoảng 4 triệu người Ukraine tại 14 tỉnh và thành phố Kiev bị cắt điện, phần lớn là luân phiên, không phải là trường hợp khẩn cấp. Đài CNN dẫn lời nhà lãnh đạo tuyên bố. Để giải quyết khủng hoảng năng lượng, ông Zelensky nói rằng hàng hóa cần thiết trong mùa đông sẽ được miễn thuế VAT và thuế nhập khẩu. Điều này sẽ đơn giản hóa và giảm chi phí cung cấp máy phát điện, máy biến áp và thiết bị khác nhằm cung cấp năng lượng và nhiệt cho Ukraine, Tổng thống Ukraine nhấn mạnh. Vừa qua, Triều Tiên đã lên tiếng bác bỏ cáo buộc của Mỹ cho rằng nước này cung cấp khí tài quân sự và đạn pháo cho Nga sử dụng trong cuộc xung đột ở Ukraine. Bình Nhưỡng đồng thời khẳng định hoàn toàn không có kế hoạch cho việc này. Trong bối cảnh đó, Mỹ hôm 8 tháng 11 khẳng định vẫn theo dõi việc Triều Tiên cung cấp đạn pháo bí mật cho Nga, theo Reuters. Thư ký báo chí Lầu Năm Góc, chuẩn tướng Pat Ryder nói với báo giới hôm 8 tháng 11 rằng, như đã nhấn mạnh, chúng tôi có thông tin là Triều Tiên đang bí mật cung cấp cho Nga một số lượng lớn đạn pháo. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi tình hình đó. Tuy nhiên, vị quan chức từ chối bình luận về việc Nga đã nhận được các lô hàng hay chưa. Tuần trước, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nói rằng Triều Tiên đang cố che giấu lô hàng dưới vỏ bọc được gửi từ Trung Đông hoặc Bắc Phi thay vì Triều Tiên. Sau khi xung đột ở Đông Âu nổ ra, Triều Tiên vẫn duy trì quan hệ chặt chẽ với Nga và là một trong số ít quốc gia công nhận nền độc lập của các khu vực ly khai ở Ukraine. Nước này đồng thời bày tỏ công khai ủng hộ việc Nga tuyên bố sáp nhập vùng lãnh thổ của Ukraine. Chuyển sang tình hình ở các khu vực khác, đài NHK cho biết tân Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson đã gặp gỡ với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan lần đầu tiên vào hôm 8 tháng 11. Sau cuộc hội đàm, nhà lãnh đạo Thụy Điển nói Stockholm sẽ thực hiện đầy đủ thỏa thuận với Ankara về tư cách thành viên NATO. Cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo diễn ra ở thủ đô của Thổ Nhĩ Kỳ. Hai vị đã thảo luận về nỗ lực gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO trong bối cảnh diễn ra xung đột ở Ukraine. Cùng với Thụy Điển, Phần Lan hồi tháng 5 vừa qua đã nộp đơn xin gia nhập Liên minh quân sự. Thổ Nhĩ Kỳ là một trong những thành viên NATO bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi chủ nghĩa cực đoan. Thụy Điển sẽ thực hiện mọi nghĩa vụ của mình đối với Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong tương lai, nước này sẽ thực hiện các nghĩa vụ được đảm nhận với tư cách là một đồng minh. Chúng tôi sẽ thực hiện đầy đủ bản ghi nhớ ba bên. Thủ tướng Christensen cho biết trong một tuyên bố với truyền thông sau cuộc hội đàm ở Ankara, theo Sputnik. Đơn xin gia nhập NATO phải được tất cả 30 quốc gia thành viên chấp thuận. Tuy nhiên, Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary là những thành viên duy nhất không đồng thuận với động thái của Thụy Điển. Theo NHK, hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí các nước sẽ tiếp tục thảo luận và tổ chức các cuộc họp về vấn đề gia nhập NATO cùng với Phần Lan, có thể sẽ diễn ra vào cuối tháng 11. Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 10 tháng 11, Hội nghị cấp cao ASEAN chính thức diễn ra tại Campuchia. Trước đó, công tác chuẩn bị cho sự kiện này cùng các diễn đàn liên quan đã được tiến hành tại thủ đô Phnom Penh vào hôm 9 tháng 11. Theo Reuters, an ninh xung quanh thành phố đã được thắt chặt. Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40, 41 và các hội nghị liên quan sẽ diễn ra từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 11. Là một người Campuchia, tôi rất vui mừng khi các nhà lãnh đạo thế giới sẽ tham dự hội nghị cấp cao ASEAN này. Điều đó có nghĩa là Campuchia cũng có điều để tự hào trên trường thế giới. Một tài xế xe túc túc địa phương nói với Reuters. Theo Chhai Kim Koyon, phát ngôn viên của Cảnh sát quốc gia, lực lượng an ninh hơn 10.000 quân nhân đã được triển khai để duy trì an ninh trong các sự kiện. Được biết, đây là hội nghị quan trọng cuối cùng trong năm Chủ tịch ASEAN 2022 của Campuchia, với sự tham dự của các nhà lãnh đạo cấp cao ASEAN và các đối tác đối thoại. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự sự kiện này. Lãnh đạo các nước dự kiến sẽ thông qua và ghi nhận hơn 100 văn kiện về nhiều lĩnh vực hợp tác quan trọng trong ASEAN và giữa ASEAN với các đối tác. Việc nâng cấp quan hệ ASEAN với Mỹ và Ấn Độ lên đối tác chiến lược toàn diện cũng sẽ được tập trung thảo luận. Theo Reuters, Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng có thể tham dự sự kiện. Đài NHK hôm 9 tháng 11 đưa tin, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio sẽ có thể tiến hành các cuộc hội đàm riêng với các nhà lãnh đạo Mỹ và Hàn Quốc bên lề hội nghị cấp cao ở Đông Nam Á. Hiện công tác sắp xếp đang diễn ra. Từ ngày 11 tháng 11, Thủ tướng Kishida có kế hoạch thăm Campuchia, Indonesia và Thái Lan để tham dự các cuộc họp thượng đỉnh liên quan đến Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á và nhóm các nền kinh tế G20. Theo đài NHK, hội nghị thượng đỉnh ba bên giữa các nhà lãnh đạo Mỹ, Nhật, Hàn đã được lên lịch. Tổng thống Mỹ Joe Biden, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Kishida dự kiến sẽ tái khẳng định cùng nhau đối phó với Triều Tiên. Bình Nhưỡng thời gian qua đã tiến hành thử tên lửa đạn đạo với tần suất chưa từng có. Nhiều lo ngại cũng đã được nêu lên về viễn cảnh Triều Tiên có thể thử hạt nhân lần đầu sau nhiều năm. Đài NHK cho hay ông Kishida có thể sẽ trao đổi riêng với ông Biden và ông Yoon. Ông Kishida hy vọng sẽ tái khẳng định sự hợp tác trong việc tăng cường liên minh Nhật-Mỹ và cải thiện quan hệ Nhật-Hàn. Ngoài ra, một hội nghị thượng đỉnh với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cũng đang được xem xét. Nếu diễn ra, đây sẽ là cuộc hội đàm trực tiếp đầu tiên giữa các nhà lãnh đạo Nhật Bản và Trung Quốc kể từ tháng 12 năm 2019. Kể từ tháng 9, Triều Tiên đã bắn tên lửa vào biển Hoàng Hải và biển Nhật Bản. Bình Nhưỡng giải thích các cuộc thử nghiệm nhằm đáp trả các cuộc tập trận quân sự giữa Mỹ và Hàn Quốc. Theo hãng tin Sputnik, quân đội Hàn Quốc hôm 9 tháng 11 đã công bố mảnh vỡ tên lửa rơi tại vùng ranh giới trên biển giữa nước này với Triều Tiên. Theo Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, mảnh vỡ dài 3 mét và rộng 2 mét. Sau quá trình phân tích, mảnh vỡ được xác định thuộc về tên lửa SA-5 do Liên Xô thiết kế, hay còn gọi là S-200, được cho là của Triều Tiên. Trước đó, vào ngày 2 tháng 11, Triều Tiên đã bắn 20 quả tên lửa, bao gồm một tên lửa đạn đạo tầm ngắn, bay qua đường giới tuyến phía Bắc trên biển giữa nước này với Hàn Quốc. Theo Bộ Tổng tham mưu Quân đội Triều Tiên, các vụ phóng tên lửa đạn đạo gần đây là câu trả lời rõ ràng với những cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn. Triều Tiên hôm 8 tháng 11 tiếp tục chỉ trích cuộc tập trận quân sự thường niên của Hàn Quốc, nói rằng Seoul sẽ trả giá đắt cho hành động này. Trong bài đăng trên trang web của Ủy ban Hòa bình Thống nhất Tổ quốc, Bình Nhưỡng đã chỉ trích cuộc diễn tập trên, nói rằng mục đích thực sự là nhằm chuẩn bị cho cuộc xâm lược. Bài bình luận chỉ ra các biện pháp trả đũa sẽ được thực hiện, đồng thời nói rằng Seoul sẽ phải trả giá đắt cho sự thiếu thận trọng. Theo đài NHK, cuộc tập trận Taeyup của Hàn Quốc diễn ra đến ngày 10 tháng 11 với mục tiêu là cải thiện năng lực tác chiến và chuẩn bị cho các mối đe dọa khác nhau, như những mối đe dọa từ chương trình hạt nhân và tên lửa.
Thời gian qua đã xuất hiện thông tin các cựu phi công quân sự Úc nằm trong số hàng chục phi công phương Tây được Trung Quốc tuyển mộ. Reuters cho biết chính phủ Úc hôm 9 tháng 11 thông báo đã tiến hành rà soát các cựu phi công quân sự. Úc hôm 9 tháng 11 xác nhận đã tiến hành xem xét các chính sách và thủ tục quản lý nhân sự của lực lượng phòng vệ Úc. Những người nắm giữ bí mật của quốc gia Úc thông qua phục vụ trong lực lượng phòng vệ Úc hoặc bất kỳ nhánh nào khác có nghĩa vụ phải giữ kín những bí mật đó cả trong lâu dài. Bộ trưởng Quốc phòng Úc Richard Marles khẳng định. Theo Reuters, quyết định trên được đưa ra sau khi có thông tin các cựu phi công quân sự Úc được Trung Quốc tuyển mộ. Nhiệm vụ của họ là huấn luyện không quân Trung Quốc. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng New Zealand cũng đã yêu cầu tư vấn về việc lực lượng phòng vệ New Zealand có cần thực thi luật để ngăn chặn các cựu phi công quân sự đào tạo phi công cho quân đội nước ngoài hay không. Thông tin do một phát ngôn viên của Văn phòng Thủ tướng New Zealand nói với Reuters. Đài truyền hình nhà nước CCTV dẫn lời Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm 8 tháng 11 tuyên bố nước này sẽ tăng cường toàn diện huấn luyện quân sự và chuẩn bị cho bất kỳ xung đột quân sự nào. Đáng chú ý, ông Tập nói rằng an ninh của Trung Quốc ngày càng bất ổn và bất định. Cũng liên quan đến Trung Quốc, Reuters hôm 8 tháng 11 dẫn lời phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc bình luận về động thái đảo Đài Loan đầu tư sản xuất chip ở Litva. Ông Triệu Lập Kiên nói, Trung Quốc kiên quyết phản đối bất kỳ nỗ lực nào của hòn đảo nhằm thông đồng với các thế lực bên ngoài và theo đuổi độc lập. Tuyên bố được đưa ra để đáp lại về kế hoạch của Đài Bắc đầu tư hơn 10 triệu euro vào sản xuất chip ở Litva. Ông khẳng định căng thẳng ở eo biển Đài Loan là do chính quyền của Đảng Dân Chủ Tiến bộ cầm quyền của Đài Loan thông đồng với thế lực bên ngoài. Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, cuộc đua bầu cử Mỹ đã nóng trở lại. Trong ngày đầu bỏ phiếu của chặng đường đua bầu cử giữa kỳ 2022, một số bang đã báo cáo nhiều sự cố kỹ thuật. Tuy nhiên, điều này không ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc bầu cử. Hãng tin TASS của Nga cho biết, trong ngày 8 tháng 11, các nhà chức trách của quận Champaign thuộc bang Illinois đã thông báo về một cuộc tấn công mạng vào máy chủ. Theo báo cáo, hệ thống bỏ phiếu điện tử của khu vực hoạt động bình thường, nhưng người dùng đã gặp sự cố khi kết nối với trang web của cơ quan quản lý. Do đó, một số cử tri gặp khó khăn khi tìm kiếm các thông tin quan trọng, chẳng hạn như vị trí của các điểm bỏ phiếu. Sau đó, các quan chức quận Champaign đã đưa ra khuyến cáo. Các cuộc tấn công mạng là một nỗ lực mang tính phối hợp nhằm phá hoại, làm mất ổn định quy trình dân chủ, với mục đích là ngăn chặn cử tri bỏ phiếu. Xin đừng trở thành nạn nhân của điều này. Tại một khu vực khác, tất cả các máy bỏ phiếu đã ngừng hoạt động trên toàn quận Mercer của bang New Jersey do trục trặc hệ thống. Chính quyền sở tại cho biết nhà sản xuất thiết bị đang làm việc để khắc phục sự cố. Các cử tri được khuyến khích sử dụng các lá phiếu giấy tiêu chuẩn để thay thế. Trước đó, trong cùng ngày, Ủy ban bầu cử ở các bang Texas, Arizona và California cũng báo cáo một số sự cố với hệ thống bỏ phiếu điện tử. Mặc dù vậy, các phương tiện truyền thông tại Mỹ cho rằng các sự cố được báo cáo mang tính độc lập và không gây ra bất kỳ ảnh hưởng nghiêm trọng nào đến quá trình bỏ phiếu. Tân Thủ tướng Anh Rishi Sunak vừa bắt đầu nhiệm kỳ vào tháng 10 với cam kết là khôi phục tính chính trực và tính chuyên nghiệp của chính phủ sau nhiều tháng hỗn loạn dưới thời những người tiền nhiệm. Tuy nhiên, 2 tuần làm việc đầu tiên của ông Sunak vẫn không tránh khỏi hỗn loạn khi liên tiếp có nhiều lãnh đạo cấp cao phải từ chức. Cụ thể, Bộ trưởng Văn phòng Nội các Anh Gavin Williamson vừa từ chức trước những cáo buộc bắt nạt đồng nghiệp. Tờ The Sunday Times và các tờ báo khác đồng loạt đưa tin nhiều đồng nghiệp trong chính phủ đã cáo buộc bị Bộ trưởng Gavin Williamson bắt nạt bằng những tin nhắn có nội dung xúc phạm và thô bạo. Trước sự việc này, ông Williamson cho biết trên Twitter rằng hôm 8 tháng 11, ông đã viết thư từ chức gửi Thủ tướng Sunak với lý do để tuân thủ quy trình khiếu nại, chống lại những cáo buộc từ các đồng nghiệp và làm minh bạch về bất kỳ hành vi sai trái nào. Sau đó, Thủ tướng Sunak cho biết đã chấp thuận đơn từ chức của Bộ trưởng Williamson với nỗi buồn to lớn. Trước đó, trong nỗ lực xoa dịu mâu thuẫn nội bộ đảng phái, Thủ tướng Sunak đã bổ nhiệm bộ trưởng từ tất cả các cánh của Đảng Bảo thủ sau khi bắt đầu nhiệm kỳ vào cuối tháng 10. Mặc dù vậy, việc bổ nhiệm ông Williamson làm bộ trưởng đã gây ra nhiều tranh cãi khi vị nghị sĩ của Đảng Bảo thủ từng bị sa thải khỏi vị trí Bộ trưởng Quốc phòng vào năm 2019 và bị buộc rời khỏi vị trí Bộ trưởng Giáo dục vào năm trước. Theo Reuters, Đảng Lao động đối lập cho rằng việc ông Williamson từ chức là phản ánh đáng buồn về một thủ tướng yếu kém. Nhóm đối thoại an ninh bộ tứ QUAD gồm Mỹ, Nhật, Australia và Ấn Độ
đang tham gia vào cuộc tập trận Malabat 2022 ở ngoài khơi bờ biển Yokosuka của Nhật Bản. Nhận xét về cuộc tập trận, một tướng quân đội Ấn Độ cho biết việc hải quân nước này tham gia cuộc tập trận Malabat không có mục đích nhắm vào bất kỳ quốc gia nào, kể cả Trung Quốc. Theo Sputnik News, cuộc tập trận Malabat đã bắt đầu từ ngày 8 tháng 11 và sẽ kéo dài trong 10 ngày với sự tham gia của Hải quân Ấn Độ, Úc, Nhật Bản và Mỹ. Cựu quân nhân Ấn Độ, Thiếu tướng Shashi Bruhan Asthana nói với Sputnik News rằng việc Hải quân Ấn Độ tham gia vào cuộc tập trận Malabat chủ yếu nhằm giải quyết các thách thức phi động cơ học và phi chiến tranh ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Những thách thức này liên quan đến sự gián đoạn chuỗi cung ứng và ứng phó với thiên tai trong khu vực, Asthana giải thích thêm. Thiếu tướng Asthana cho biết mục tiêu của Ấn Độ khi tham gia tập trận đã được nêu rõ nhiều năm qua. Yếu tố này đã góp phần làm giảm xung đột giữa Ấn Độ và Trung Quốc tại biên giới Ladakh. Tuy nhiên, căng thẳng vẫn chưa thể hạ nhiệt khi hơn 50.000 quân của cả hai bên đang tham gia vào một cuộc đối đầu bế tắc khác ở khu vực Daulak-Bek-Ordai. Mặc dù vậy, ông Asthana khẳng định sự tham gia của Ấn Độ trong cuộc tập trận ở Malabat không nhằm vào Trung Quốc hay bất kỳ quốc gia nào khác. Sự góp mặt của New Delhi chỉ đóng vai trò như một lời cảnh báo gián tiếp tới Bắc Kinh rằng Ấn Độ có khả năng tiến hành quân sự hóa cùng với các đối tác khác trong trường hợp căng thẳng xảy ra, ông Asthana cho biết thêm. Wing Lung 3, một máy bay không người lái UAV cỡ lớn do Trung Quốc thiết kế, đã được ra mắt vào ngày khai mạc triển lãm hàng không Chu Hải. UAV gây ấn tượng về khả năng thực hiện các sứ mệnh đa nhiệm, theo đài CCTV của Trung Quốc, là phiên bản mới nhất trong dòng Wing Lung. Wing Lung 3 có thể bay cự ly tối đa là 10.000 km ở độ cao trung bình. Thân chính dài 12,2 m và sải cánh 24 m, cho phép Wing Lung 3 bay tầm xa khi chở vật nặng. Nhà thiết kế chính Joey cho biết UAV có thể bay liên lục địa với nhiều loại tên lửa khác nhau, mang dưới đôi cánh lớn của nó. Ông Joe cho biết khả năng chịu tải của UAV Wing Lung 3 vượt qua tất cả các UAV hiện có, bất kể trọng lượng, số lượng và nhiều loại tải trọng mà nó có thể mang theo. Với tất cả các khả năng, Wing Lung 3 có thể thực hiện các nhiệm vụ trong nhiều kịch bản hơn, ông Joe cho biết thêm. Đối với mục đích sử dụng quân sự, khả năng bay tầm xa cho phép nó tiến hành trinh sát và giám sát tình báo ở các khu vực xa xôi và tuần tra ở các khu vực trọng yếu. Đối với mục đích dân dụng, nó có thể được ứng dụng rộng rãi trong các lĩnh vực liên quan đến sinh kế của người dân, chẳng hạn như mạng thông tin, nhà thiết kế phân tích. Nhiều máy bay do Trung Quốc thiết kế vừa được ra mắt tại triển lãm hàng không Chu Hải, diễn ra từ ngày 8 đến 13 tháng 11 năm nay tại Chu Hải, tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc. Reuters đưa tin hầu hết người dân Bắc Kinh sẽ được yêu cầu xét nghiệm COVID-19 mỗi 24 giờ một lần thay vì 72 giờ như thường lệ. Động thái được đưa ra trong bối cảnh dịch COVID-19 đang lan rộng ở nhiều địa phương, gồm cả thủ đô. Trung Quốc hôm 8 tháng 11 báo cáo 8.335 ca nhiễm mới, trong đó Bắc Kinh chiếm 32 trường hợp có triệu chứng và 48 trường hợp không có triệu chứng. Wang Xiaoming, cư dân Bắc Kinh cho biết, ông thấy các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt hơn có thể chấp nhận được vì lợi ích sức khỏe của mọi người, vì tình hình dịch ở thủ đô vẫn còn khá nghiêm trọng. Trong khi đó, một nhân viên làm trong ngành bảo hiểm cho hay tòa nhà văn phòng anh ấy làm việc đã bị khóa và giờ anh ấy phải làm việc ở một địa điểm mới. Mức tăng số ca nhiễm ở Trung Quốc là khá khiêm tốn so với các quốc gia khác, nhưng có ý nghĩa quan trọng đối với Trung Quốc. Các thành phố là trung tâm kinh tế của nước này đang yêu cầu triển khai xét nghiệm COVID-19 thường xuyên hơn đối với người dân. Các biện pháp phong tỏa khu dân cư và thậm chí là đóng cửa các quận trong một số trường hợp vẫn được áp dụng. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.